Có thể bạn chưa biết những điều này trong lịch sử phong kiến Việt Nam tiếp theo. Tình lý Trần Lễ ơi, nguyện xin khắc ghi đời đời. Dương máu dòng tiến ơi, còn đầy kiên trung bất khuất. Như sóng biển đông kia, ngàn năm mãi luôn lưu truyền. Hào khí trời Nam ta, rạng ngời sắt son Việt Nam. Cho đến ngàn năm sau, rạng ngời sắt son hào khí Việt Nam. Các cuộc đấu tranh giành độc lập từ thế kỷ 1 đến đầu thế kỷ 10. Dịu dàng mây trôi sớm mai, Việt Nam chúng tôi sắt lên. Một dải chữ S uốn quanh, đang trôi rất nhanh, tình yêu trong tôi lớn dần. Nhìn về quê hương dấu yêu, tôi yêu Việt Nam của tôi. Chiều Tây Sơn áo bạc vai, rừng thiêng sắc son thề ước. Thành Thăng Long mãi còn bay xa, thời gian qua thăm oai hùng. Con người đã hy sinh cả tuổi trẻ cho non sông đất nước, họ là ai? Trên bước mai.